Xin chào tất cả các bạn nha. Mình xin chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình xin được trả lời tất cả các bình luận ở trên cái video tập 60 của mình. Video về giới thiệu vườn rau, thông tin tuyển người và thẻ xanh tại Hy Lạp á. Thì hôm nay mình xin được phép trả lời tất cả các bình luận của các bạn nha. Rồi bây giờ xin mời các bạn vào video. Cái bình luận đầu tiên là của một bạn mình không biết tên. Thì bạn nó có hỏi là anh làm bên công việc gì ạ? Anh làm bên công việc gì anh? Cuộc sống ok không anh? Anh đi được bao lâu rồi? Thì mình xin trả lời là mình đang làm nông nghiệp ở tại Hy Lạp nha bạn. Rồi, thì cuộc sống ở bên này thì mình thấy cũng ok. Lương của mình thì mình thấy cũng rất ổn. Rồi mình đi thì được hơn 1 năm rồi. Mình đi từ giữa tháng 4 năm 2024. Thì hôm nay mình làm video là đã bước qua tháng 6 rồi, một tây tháng 6. Hôm nay là ngày quốc tế thiếu nhi ở bên Việt Nam. Rồi mình xin trả lời cái câu hỏi tiếp theo là của bạn Trung nha. Cho mình hỏi thẻ xanh và thẻ cư trú có thời hạn và giá trị sử dụng khác nhau như nào vậy? Có lãnh vợ con sang làm và cho con đi học được không thưa anh? Thì mình xin trả lời là đối với cái thẻ cư trú á, thì theo mình thấy thì nó giống như là cái thẻ tạm trú, cái giấy tạm trú tạm vắng của mình ở bên Việt Nam vậy á. Thì như ở bên Việt Nam các bạn từ tỉnh này đi sang tỉnh khác làm việc ở thời gian dài thì mình phải xin cái giấy tạm trú và tạm vắng. Thì cái giấy tạm trú nó chỉ cấp cho các bạn được ở cái địa phương đó làm việc. Khi mà các bạn sang địa phương khác thì cái giấy đó nó không có tác dụng. Thì cái thẻ cư trú này nó cũng giống vậy. Thì mình nghe chủ mình nói là cái thẻ cư trú này các bạn chỉ được làm việc ở chủ của bạn thôi. Còn nếu mà các bạn mà đi sang chỗ khác làm thì cái thẻ này nó bị mất tác dụng. Còn những cái công dụng, những cái giá trị sử dụng của cái thẻ cư trú thì mình cũng nghe nói nhiều ở trên mạng. Thì mình cũng chỉ nghe vậy thôi, chứ mình cũng không biết là những cái thông tin đó nó có chính xác hay không. Thì cái việc trước tiên là mình nghĩ là nó chỉ giống như cái giấy tạm trú của mình thôi, chứ nó không có công dụng gì hết. Thì cái đó là cái suy nghĩ của mình nha. Còn những cái công dụng của nó thì của cái thẻ cư trú thì mình chưa biết, cho nên là mình chưa thể trả lời cho các bạn được nha. Rồi mình nói về cái thẻ xanh. Thì cái thẻ xanh nó sẽ khác cái thẻ cư trú. Thì thẻ xanh người ta thường gọi là thẻ thường trú nhân á. Thì khi mà các bạn có cái thẻ xanh này thì các bạn có thể làm việc ở bất kỳ nơi đâu ở trong lãnh thổ của Hy Lạp này. Và nếu mà các bạn có thẻ xanh rồi thì các bạn khi về nước hoặc là sang lại các bạn không cần phải xin visa. Thậm chí cái thẻ xanh các bạn có thể đi sang các nước ở khối châu Âu mà không cần phải xin visa. Bạn dùng cái thẻ xanh đó để các bạn đi, không cần phải xin visa. Thì cái đó là cái công dụng của cái thẻ xanh nha các bạn. Rồi bây giờ mình xin trả lời câu hỏi tiếp theo nha. Các bạn Phạm Thị Thanh Trang trả lời comment là không dễ có thẻ xanh như mọi người nghĩ đâu. Phải thi các kiểu nữa, phải nói được tiếng Hy Lạp, phải biết lịch sử Hy Lạp, nói chung là chua hơn chanh. Thì mình xin trả lời là thì nói chung đối với cái thẻ nào thì nó cũng có cái điều kiện để mà mình lấy được cái thẻ đó. Thì nếu mà mình thỏa được cái điều kiện đó thì mình sẽ lấy được cái thẻ đó nha. Thì nói chung là nó cũng không phải dễ với tất cả mọi người, mà nó cũng không phải khó với tất cả mọi người. Thì những ai mà đạt được cái điều kiện của cái thẻ nào thì mình sẽ lấy được cái thẻ đó ha. Rồi còn cái phần thứ hai là phải thi các kiểu nữa, phải nói được tiếng Hy Lạp, phải biết được lịch sử Hy Lạp. Thì cái này là thông tin này là mình nghĩ là không đúng nha các bạn. Tại vì mình hỏi anh bạn ở bên này có thẻ xanh rồi, mình hỏi là có phải thi tiếng hay không, và có thể phải thi lịch sử Hy Lạp hay không. Thì anh này nói là không có thi tiếng, cũng không được thi lịch sử. Mình chỉ đến hạn rồi mình lấy thẻ thôi.
Thì lấy thẻ này thì cũng có đi phỏng vấn để mà lấy thẻ, thì chỉ vậy thôi. Còn cái mà phải thi tiếng và phải biết lịch sử á, là nó là khi nào mình thi lấy quốc tịch thì mới có nha các bạn. Còn lấy thẻ xanh thì không cần. Thì mình thấy thời hạn mà lấy thẻ xanh ở bên này á, đối với người mà bất hợp pháp á, là 3 năm. Còn những người hợp pháp á, thì mình nghĩ nó cũng y vậy. Thì cái đó là mình trả lời cái thẻ xanh và cái thẻ cư trú cho các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục, mình sẽ trả lời một cái bình luận của một người em. Bạn này kêu mình là ông anh thì mình kêu, cho nên là mình kêu bạn là ông anh, người em. Thì giới thiệu lao động cũng tốt, nhưng phải có tâm và đúng cả hai mặt vấn đề, chứ đừng nói mặt tốt còn mặt xấu của vấn đề thì không nói, kiểu như tốt khoe xấu che nhé. Thì trước khi mình trả lời cái câu hỏi, cái câu bình luận này của bạn, thì mình cũng xin nói về mình tí xíu. Là dạo gần đây mình có thông báo tuyển người cho bên đầu ngoại của mình. Thì có thể gọi mình là một môi giới. Mình chỉ làm việc với bên đầu ngoại của mình bên Hy Lạp này thôi, chứ mình không có liên kết bất kỳ một cái công ty nào hay là một cái môi giới nào ở bên Việt Nam hết. Thì khi mà các bạn đăng ký cho mình thì mình sẽ gửi thông tin bên đầu ngoại, và đầu ngoại sẽ gửi về Việt Nam, gửi về công ty ở Việt Nam cho các bạn đăng ký làm hồ sơ để sang bên này, chứ mình không có trực tiếp liên kết với công ty ở bên Việt Nam nha các bạn. Thì bạn nói là làm môi giới thì phải có tâm và nói đúng cả hai mặt vấn đề, chứ đừng có nói mặt tốt còn mặt xấu của vấn đề thì không nói, kiểu như tốt khoe xấu che nhé. Thì từ trước giờ mình làm video á, đối với mình á, là một người mới sang, thì mình làm video á, mình biết cái gì mình nói cái đó. Thí dụ như lúc trước mình làm ở vườn dâu, thì mình làm lương mọi người, mình thấy mọi người cái tháng đó được 1.300, thì mình nói lương lãnh được 1.300. Và sau đó thì ông chủ ở vườn dâu nói là các bạn sẽ phải thất nghiệp 40 ngày, thì mình cũng nói là mình sắp tới mình cũng thất nghiệp 40 ngày. Thì mình nghĩ cái đó mình cũng mình nói thật, mình nói cái hoàn cảnh hiện tại của mình đó. Cho nên là cái vấn đề mình nghĩ cái đó là mình đã nói thật hết, chứ mình không có che giấu cái gì. Còn không biết là bạn nói hai mặt là còn mặt nào nữa, hay là bạn muốn nói về những cái người Việt mà làm xấu ở bên này, thì cái đó thì mình không có nói. Rồi, thì cái này là cái câu bình luận này coi như là mình đã trả lời xong. Thì bên cạnh những cái bình luận này thì cái bình luận này thì mình cũng có cảm ơn bạn, là mình cảm ơn đóng góp của em nhiều nha, anh sẽ cố gắng nhiều. Rồi tiếp theo đó, bạn ấy lại bình luận là thấy anh cũng đẹp trai, mong ông anh hãy lập đúng đạo làm người, chứ lực nhân quả không chừa một ai đâu ông anh à. Đừng để tiền làm mờ mắt rồi tiếp tay cho bọn môi giới dởm nhé. Thì cái câu bình luận này cũng có một bạn là chuột sóc đồng tình với cái bạn công này. Thì mình như cái câu trả lời trước là mình không có làm việc với lại môi giới ở bên Việt Nam, cho nên là bạn yên tâm điều đó ha. Rồi bây giờ á, bạn nói là môi giới dởm, thì mình cũng xin phân tích cái vấn đề này để cho các bạn xem coi mình phân tích nó có đúng hay không nhé. Thì đối với mình á, một môi giới dởm là sao? Một môi giới dởm có nghĩa là các bạn đã đăng ký vào đó
rồi các bạn không đi được, các bạn bị mất tiền với bất kỳ lý do gì, thì đó là môi giới dỏm. Còn những môi giới mà các bạn đăng ký vào được và đi sang bên này được, thì mình nghĩ môi giới đó họ làm việc đúng với trách nhiệm của họ. Còn không biết ở trong đây thì bạn nói môi giới dỏm là như thế nào, thì bây giờ mình sẽ phân tích về cái môi giới, về công việc môi giới nha các bạn. Thì theo mình thấy công việc môi giới nó là một cái công việc mà nhạy cảm. Nó đối với nhiều người thì nó cũng là tốt, mà đối với nhiều người thì nó lại là xấu. Thì ở bên Việt Nam mà tại vì mọi người hay bị lừa nhiều, cho nên là cứ nhắc tới môi giới là mọi người hay có cái cảm giác là nó không có được tốt lắm. Cho nên là mình mới ra cái video để mà phân tích hôm nay nhé. Thì khi mà mình sang bên này rồi thì mình thấy có nhiều bạn hay có nhiều bạn kiểu như sang bên này rồi gặp khó khăn trong công việc, nó không có thuận lợi trong công việc thì hay quay về chữ môi giới, chữ công ty. Còn những bạn mà công việc thuận lợi, lương bổng ok, thì những bạn đó lại quay video rồi gửi về cho môi giới của mình, để mà môi giới của các bạn á, để mà cho họ tuyển người đó. Thì mình thấy cái hành động đó cũng tốt, cái hành động đó để cũng mình rất là khuyến khích, mình rất là ủng hộ, để cho nhiều người ở bên Việt Nam họ muốn đi sang bên này làm việc thì họ có được cái thông tin để mà họ suy nghĩ đắn đo rồi đăng ký để sang bên này làm việc. Thì mình thấy trường hợp đó cũng tốt. Còn đối với môi giới thì mình thấy như thế này. Thí dụ như trong trường hợp của bạn Công này đi, bạn Công này qua đây làm việc, cái này là mình chỉ thí dụ thôi nha, mình chỉ thí dụ thôi chứ mình không có lấy một người nào đó ra để mà mình nói về cái công việc của họ ở bên này nha. Thì thí dụ đi, bạn sang bên này, bạn gặp khó khăn trong công việc, hoặc là bạn cảm thấy mình không thích hợp với công việc mà bạn đang làm, hoặc là bạn bị chủ đuổi, thì việc đầu tiên là bạn sẽ quay về trách môi giới, bạn sẽ quay về trách cái công ty môi giới của mình. Thì mình thấy cái đó là tâm lý chung của những người mà sang bên này, khi mà họ bị thất bại ở bên này thì họ thường quay về đổ lỗi cho môi giới, đổ lỗi cho công ty. Tại sao môi giới lại giới thiệu họ qua đây làm những công việc mà không thích hợp với họ, rồi công ty tìm cho họ cái đơn hàng không tốt đó. Thì mình thấy tâm lý chung là vậy. Thì mình qua bên đây mình thấy rồi, có nhiều người lắm lên trên cái trang cộng đồng người Việt ở Hy Lạp để mà bóc phốt công ty hoặc là chửi công ty. Nhưng mà những người này họ toàn là ẩn danh không, chứ họ không dám để cái gương mặt mình lên đó. Thì đối với những cái thông tin này á, thì mình cảm thấy nó không đáng tin. Mặc dù đúng, theo mình suy nghĩ đúng, ví dụ như cái đơn hàng ở bên này á, không phải là tốt hoàn toàn, cũng không phải là xấu hoàn toàn. Các bạn sang bên này làm việc á, thì nói chung là còn do bản thân mình nữa, do hên xui nữa, chứ không phải là đơn hàng nào cũng tốt mà đơn hàng nào cũng xấu. Thì cứ các bạn mà sang bên này á, mà không có thuận lợi thì các bạn sẽ hay đổ lỗi cho môi giới, đổ lỗi cho công ty. Mình thấy có nhiều trường hợp rồi, các bạn sang đây các bạn không chịu làm, các bạn ăn nhậu, không chịu đi làm việc mà ăn nhậu trong khi mọi người đi làm. Rồi các bạn mình đã gặp rồi, bạn không đi làm việc, bạn ở đây, bạn ở bên này tụ tập bạn bè nhậu, rồi gọi điện về công ty
để mà xin tiền hỗ trợ vì không có việc. Trong những cái tháng mà khó khăn á, thì ít việc á, thì bạn hay lợi dụng cái tình huống đó để mà gọi điện về công ty và xin trợ cấp tiền ăn, vì bên này thất nghiệp. Nhưng mà trong khi á, có việc á, bạn lại không đi làm, bạn ở nhà, rồi bạn đổ thừa là thất nghiệp đó. Thì lao động bên này có nhiều lắm, có nhiều trường hợp là như vậy. Còn những người á, mà họ sang bên này họ làm việc ok, họ tuyển người, còn quay video để mà giới thiệu công việc, để cho mọi người biết. Nếu mà ai muốn sang thì họ gửi video về cho môi giới của họ để tuyển người. Thì ví dụ như mình cũng biết một môi giới của bạn Công này cũng tuyển rất là nhiều người sang bên này. Thì đa số là những người sang bên này họ làm việc rất là tốt và họ cảm thấy công việc của họ rất là ổn. Thì cũng có nhiều người của anh môi giới này cũng quay video gửi về cho anh ấy tuyển người, đăng lên tuyển người. Thì đối với những người mà họ làm việc tốt á, thì họ cho là anh môi giới này là môi giới tốt. Còn những bạn mà được anh môi giới tuyển giới thiệu sang bên này á, mà bị thất bại trong công việc á, có nhiều lý do để thất bại lắm. Do các bạn làm không tốt, các bạn bị chủ đuổi, hoặc là các bạn cảm thấy không thích hợp với công việc ở bên này. Các bạn làm sung sướng với quen rồi, giờ sang bên này các bạn thấy cực, không thích hợp với bản thân. Thì nó chỉ có hai trường hợp đó thôi. Thì các bạn cảm thấy là môi giới lừa các bạn, thì các bạn cho là môi giới xấu. Thì nếu mà các bạn nào mà rơi vào trường hợp công việc không thuận lợi thì thường sẽ nghĩ là môi giới của mình xấu. Thì cái vấn đề mình thấy môi giới ở bên Việt Nam á, cũng mắc một cái lỗi chung, đó là hay tư vấn nó sai sự thật. Có nghĩa là tư vấn về cái mức lương á, và về những cái nhà cửa ăn ở rồi. Mình thấy mọi người có chung cái kiểu tư vấn là lương thì 30-40 triệu một tháng đó, rồi chủ lo ăn ở. Thì ở bên này nó không có vậy. Ở bên này á, có chỗ thì chủ họ thu tiền nhà, có chỗ thì nhà ở miễn phí, thì chủ thu tiền điện nước. Như mình thì ông chủ mình thu tiền điện nước. Còn ăn á, là mình tự túc hết, chứ không có ông chủ nào lo hết. Cũng có những trường hợp ngoại lệ là các bạn sang bên này chủ họ lo cho các bạn ăn luôn, cũng có, chứ không phải là không. Nhưng mà không phải là đa số, không phải là tất cả. Cho nên là dùng cái chủ lo ăn ở để mà nói với tất cả thì nó không có đúng. Thì mình thấy môi giới ở bên Việt Nam hay mắc cái lỗi đó thôi. Còn ngoài ra thì mình thấy tất cả đều ok. Nếu các bạn đăng ký môi giới mà đi sang bên này được thì các bạn mình thấy là môi giới đã hoàn thành cái công việc của người môi giới rồi. Còn sang bên này làm việc á, các bạn đi đúng chủ rồi, các bạn mà các bạn không làm việc, không đáp ứng được công việc của chủ thì các bạn bị chủ la mắng hoặc là chủ đuổi, thì cái đó là do các bạn. Các bạn đừng bao giờ mà đổ lỗi cho một người nào khác, đổ lỗi cho công ty hay là đổ lỗi cho môi giới. Thì mình lấy trường hợp của bản thân mình ra nè. Thì mình là một người đi sang bên này và không có được may mắn như các bạn nghĩ đâu. Trong cái nhóm của mình đi có 7 người, thì chỉ có 2 người là đi đúng chủ và có giấy tờ. Còn những người còn lại là đi không có đúng chủ và không được làm giấy tờ. Thì khi mà mình sang bên này á, mà mình biết được là mình không được may mắn rồi á, thì mình chỉ cố gắng làm việc thôi. Mình cố gắng làm việc để cho chủ họ quý, để mình tìm một cái cơ hội để mà mình gỡ
mình gỡ cái khó khăn của mình. Thì mình hầu như mình đi làm đối với chủ nào cũng vậy, cho dù chủ dễ hay là chủ khó khăn thì mình làm họ cũng đều hài lòng và họ cũng quý mình. Thì cái đó là mình thấy các bạn nên làm như vậy. Mình sang đây mình làm việc cho chủ thì mình phải làm hết mình phải làm chăm chỉ, ít đòi hỏi đi. Mình hay khuyên các bạn mới sang là các bạn cứ làm việc nhiệt tình đi, rồi tiền từ từ sẽ đến thôi. Chứ mình sang đây mình làm chưa được việc mà mình đòi hỏi nhiều quá thì không có chủ nào thích, rồi từ đó là mình không có gặp được chủ tốt. Thì kể cả cái người chủ mà cho dù họ khó khăn với mình cỡ nào mà mình làm việc mà tốt cho chủ thì chủ đó họ cũng sẽ tốt với mình thôi. Thì cái đó là điều kiện để mà mình gặp được một chủ tốt. Như mình hiện tại thì do mình làm việc nghiêm túc và mình làm có trách nhiệm, thì cho nên là đến bây giờ mình vẫn còn ở bên này và mình đang làm việc cho ông chủ mình. Thì ông chủ mình cảm nhận được là một ông chủ tốt. Còn các bạn là những người may mắn hơn mình, là các bạn sang đây được làm với đúng chủ, các bạn được làm giấy tờ, thì các bạn nên cố gắng làm việc để mình có được một ông chủ tốt. Ông chủ tốt không phải là ông chủ mà ông tốt bụng sẵn rồi, mà là cho dù ông chủ khó khăn đi nữa mà mình làm việc cho ông chủ tốt với cái thái độ làm việc nghiêm túc thì mình nghĩ ông chủ nào cũng tốt với mình hết. Và như vậy mình sẽ tìm được một ông chủ tốt và mình sẽ có một cái công việc thuận lợi bên này. Còn riêng đối với mình khi mà mình biết được mình là không phải may mắn như vậy thì mình chưa bao giờ mình gọi điện về mình chửi môi giới của mình hết, hoặc là mình gọi điện về mình trách móc công ty hết. Mình chỉ biết cố gắng để làm việc thôi. Và bây giờ mình có được cái cuộc sống nói chung là nó cũng ổn định như hiện tại, cho nên là mình nghĩ mình làm được, mình sang đây mình làm được, mình không may mắn, mình làm được thì các bạn cũng làm được thôi. Đó, thì cho nên là mình mới quyết định là mình giới thiệu người cho bên đầu ngoại để bên này, để mong các bạn nếu mà muốn sang bên đây làm việc thì các bạn cũng sẽ được như mình làm được thì các bạn cũng làm được. Đó là cái lý do mà mình muốn giới thiệu các bạn để sang đây làm việc. Thì đối với mọi người hay nghĩ là Hy Lạp đúng là lương không cao so với cái thị trường khác, thì theo mình nghĩ là tiền nào của đó thôi. Thì bên này mặc dù lương nó không cao so với thị trường khác, nhưng mà mình thấy là nếu mà so với Việt Nam thì nó cao cũng gần gấp 3 ở Việt Nam. Như mình hồi lúc trước mình làm ở Việt Nam đó, mình làm lương cũng thuộc dạng là trung bình khá đó. Mình làm lương nếu mà mình đi ca đàng hoàng thì lương cái lúc mà mình nghỉ công ty là cũng khoảng 21-22 triệu một tháng. Nhưng mà khi mình sang bên này mình làm cho tới bây giờ mức lương mình cao hơn rất là nhiều so với là ở bên Việt Nam, gần gấp đôi ở bên Việt Nam các bạn. Cho nên là mình nghĩ là nếu các bạn sang bên này các bạn cố gắng làm việc thì các bạn sẽ gặp được chủ tốt và các bạn sẽ có được cái mức lương đúng như mình mong muốn. Đầu tiên là mình phải làm cái đã. Mình sang đây để mình bỏ sức mình làm mà, thì mình phải làm tốt, mình phải thật sự mình làm tốt thì mình sẽ có được cái mức lương mình mong muốn và mình sẽ có được cái chủ tốt. Rồi mình cũng xin nói thêm là cũng có bạn nói ở trên kênh của mình thì mình sang đây để mà bán sức lao động, bỏ một số tiền ra để sang đây mà bán sức lao động, thì năm đầu tiên để mà trả cái phí đi
Còn những năm sau thì lấy công làm lời. Thì theo mình nghĩ á, không phải riêng ở bên này mà kể cả các bạn hiện tại đang ở bên Việt Nam thì các bạn cũng đi bán sức lao động cho công ty thôi. Thì nếu mà ở bên Việt Nam á, tại sao các bạn cũng có nhiều công ty tốt, cũng có nhiều công ty xấu, cũng có nhiều đơn hàng tốt, cũng có nhiều đơn hàng xấu, tại sao á các bạn lại chấp nhận đi vào những cái công ty đơn hàng xấu để các bạn làm, và các bạn phải làm cực lực? Thì như vậy các bạn có phải là các bạn cũng đang bán sức lao động ở bên Việt Nam không? Nhưng mà các bạn lại thu về cái khoản lương á, nó lại thấp so với ở bên này. Thì ở đâu á, thì cũng gọi là bán sức lao động thôi, cho dù các bạn ở trong nước các bạn cũng phải đi bán sức lao động cho những cái công ty thôi. Thì đâu phải ai cũng được vào công ty tốt như là ở Việt Nam đâu. Ví dụ như mình vào công ty mình làm tháng được 21 22 triệu thì có phải là công ty tốt không? Nhưng mà đâu phải ai cũng vào được công ty của mình. Cũng có nhiều người cũng rất muốn vào nhưng mà phải vào những công ty lương thấp, và các bạn phải làm việc cực lực, làm việc 12 tiếng một ngày để các bạn lãnh đồng lương về nuôi gia đình. Thì nói về cái việc mà bán sức lao động thì các bạn ở đâu cũng bán sức lao động thôi. Nhưng mà ở bên này được cái nó sẽ lương cao hơn, lương gần gấp 3 ở Việt Nam, mình đảm bảo. Có nghĩa là ở gấp 3. Tại sao mình nói là gần gấp 3? Thì có phải ở bên Việt Nam các bạn hiện tại bây giờ đi làm cái mức lương chung của bạn tầm 10 triệu một tháng, nhiều lắm. Có nhiều người làm không tới 10 triệu. Thì mình sẽ lấy là mức lương là 10 triệu đi. Thì ở bên đó thì các bạn cũng phải bán sức lao động thôi. Ở bên Việt Nam thì các bạn sang bên này các bạn cũng bán sức lao động, nhưng mà lương lại gấp 3 so với mức lương 10 triệu nha. Thì như vậy thì mình thấy nó cũng xứng đáng thôi. Ở đâu mình cũng bán sức lao động hết. Thì do mình là người nghèo mà mình phải chịu thôi. Thì mình thấy ở bên này mình mỗi tháng mình dư được mình gửi tiền về Việt Nam cho gia đình thì nó cũng gần bằng hoặc là hơn mức lương mà bạn đang ở Việt Nam. Cho nên là những cái bình luận đó, những cái bình luận tiêu cực đó, mình nhiều khi mình không muốn trả lời. Cho nên là nhiều khi các bạn lên bình luận thì mình trả lời. Những cái bình luận lịch sự thì mình trả lời, còn những cái bình luận tiêu cực thì mình sẽ không trả lời, là vậy. Cũng giống như bạn Công này, cái bình luận đầu tiên của bạn thì mình có trả lời là anh cảm ơn em đã góp ý. Nhưng mà những cái bình luận sau của bạn thì có vẻ như là bạn đang xúc phạm mình, cho nên là mình cũng không phản hồi ở trên cái comment của bạn, cái bình luận của bạn. Cho nên là cũng chính vì vậy hôm nay mình mới ra một cái video để mà mình trả lời cho mọi người cùng xem, cùng phân tích với mình. Thì mình phân tích thì có thể là nó sẽ đúng với nhiều người, cũng có thể sai với suy nghĩ của nhiều người. Thì cái đó là những cái suy nghĩ riêng của mình. Thì tùy mọi người thôi, mình không có thể làm hài lòng hết tất cả mọi người được. Cho nên là khả năng mình thì có nhiêu đó thì mình chỉ làm được nhiêu đó thôi. Rồi mình cũng nói thêm là cái video của mình không phải là mình làm chỉ một mặt tốt, còn mặt xấu mình không có làm, mà là những cái gì xấu quá. Ví dụ như người Việt sang bên này trộm cắp, mình đã gặp rồi, cũng chính bản thân mình bị rồi. Cho nên là mình cũng không muốn nói gì về những cái vấn đề đó. Hoặc là những bạn làm việc không tốt, bị chủ đuổi hay gì, mình cũng không có đề cập ở trên này. Cho nên là mình chỉ nói về công việc ở bên này, nói về tình trạng mà các bạn ít việc, rồi mình nói về bản thân mình là nhiều, để cho các bạn nhìn vào đó mà có một cái quyết định cho nó đúng đắn thôi. Thì video này cũng dài rồi, mình xin được tạm dừng ở đây.
Nếu các bạn yêu mến thì xin các bạn cho mình một đăng ký kênh, một like, một chia sẻ để cho kênh mình phát triển nha các bạn. Hiện tại mình cũng đang tuyển người cho bên đầu ngoại. Nếu bạn nào mà quan tâm muốn sang bên này làm việc thì mình sẽ giới thiệu cho bên đầu ngoại để các bạn sang làm ở gần gần chỗ của mình. Thì ở gần gần chỗ của mình thì mình thấy là việc đều quanh năm, mùa đông vẫn làm việc bình thường, cho nên là mình mới quyết định giới thiệu cho các bạn. Thì không phải là mình chỉ đảm bảo với các bạn là làm việc đều quanh năm thôi, còn cái việc mà đơn to xấu hoặc là đơn tốt thì mình không thể đảm bảo được. Đơn không phải là xấu hoàn toàn mà cũng không phải là tốt hoàn toàn, chủ yếu là các bạn có nỗ lực hay không. Nếu mà các bạn không được may mắn vào những đơn nó không được tốt như người ta, mà nếu các bạn may mắn các bạn cố gắng, các bạn làm việc nhiệt tình thì các bạn cũng sẽ được như mình thôi. Mình cũng thuộc dạng là người mà không được may mắn khi sang bên này, thì mình làm được thì các bạn sẽ làm được, như vậy nha. Rồi mình xin kết thúc video tại đây. Mình sẽ chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye.